Ai trong chúng ta cũng từng sợ một cái gì đó, đúng không? Và ta thường nghĩ, ôi, sợ hãi là một điểm yếu, là thứ phải che giấu đi. Nhưng sẽ ra sao nếu đó không phải là một lỗi trong hệ thống, mà thực ra lại là một tính năng được thiết kế cực kỳ tinh vi? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách những nỗi sợ phổ biến nhất để xem thử bộ não nguyên thủy của chúng ta đang cố gắng gửi gắm thông điệp gì trong thế giới hiện đại này. Nào, hãy cùng bắt đầu hành trình khám phá này. Dưới góc nhìn khoa học, nỗi sợ hoàn toàn không phải là sự hèn nhát đâu. Cứ hình dung nó giống như một phần mềm diệt virus của tự nhiên vậy. Nó luôn chạy ngầm, không ngừng quét môi trường xung quanh, tìm kiếm các mối đe dọa và chuẩn bị cho cơ thể chúng ta hành động. Phải nói rằng, đây là một cơ chế bảo vệ thiên tài đã giúp loài người tồn tại qua hàng triệu năm. Hành trình của chúng ta hôm nay sẽ đi qua các phần chính. Đầu tiên là tìm hiểu về phần mềm sinh tồn trong não bộ. Tiếp theo, mình sẽ lội ngược dòng về bản năng nguyên thủy. Sau đó là khám phá những cơ chế phòng vệ sinh học cực kỳ độc đáo. Rồi mình sẽ xem xét đến áp lực xã hội. Và cuối cùng là cách trí tuệ vượt lên bản năng để làm chủ nỗi sợ. Rồi, mọi chuyện bắt đầu từ đây trong bộ não của chúng ta. Khi phát hiện ra một mối nguy, hạch hạnh nhân hay còn gọi là amygdala sẽ nhấn cái nút báo động đỏ ngay lập tức. Boom, adrenaline được bơm thẳng vào máu, tim thì đập thình thịch, cơ bắp căng cứng. Toàn bộ cơ thể được đặt trong trạng thái sẵn sàng. Một là chuyến, hai là biến. Phản ứng này cực nhanh, cực mạnh và hoàn toàn tự động luôn. Nào, giờ thì chúng ta hãy cùng du hành ngược thời gian một chút. Rất nhiều nỗi sợ mà chúng ta có ngày nay thực ra lại bắt nguồn từ những nguy hiểm mà tổ tiên mình phải đối mặt mỗi ngày mỗi giờ. Chúng chính là những di sản di truyền được khắc sâu vào tận bộ gen của chúng ta rồi. Number 1. Ok, đầu tiên là một nỗi sợ kinh điển, sợ độ cao hay acrophobia. Hầu hết chúng ta đều nghĩ thì là sợ ngã thế chứ gì. Nhưng mà không đâu, khoa học thần kinh lại hé lộ một câu chuyện phức tạp và hay ho hơn rất nhiều. Vậy thì cơ chế thật sự là gì? Nó là thế này. Khi mình đứng trên cao, mắt thì nhìn xuống và báo cáo về não. Đang ở giữa không trung, không có điểm tựa gì hết. Nhưng cùng lúc đó, đôi chân lại gửi tín hiệu ngược lại. Không, tôi đang đứng trên mặt đất rất vững chắc đây này. Chính cái sự mâu thuẫn này làm cho bộ não bị lag. Nó không biết phải tin vào bên nào cả. Và để cho chắc ăn, nó ra một mệnh lệnh khẩn cấp. Dữ liệu không khớp, lui lại ngay. Number 2. Tiếp theo, nội sợ nhện. Có bao giờ mọi người tự hỏi là tại sao một con nhện bé tẹo có khi mình chỉ cần một ngón tay là xử lý được lại có thể làm kinh hoàng hơn cả một con hổ to lớn đang bị nhốt trong chuồng không? Câu trả lời nằm sâu trong lịch sử tiến hóa của chúng ta. Ngày xưa, trong môi trường hoang dã, chỉ cần một vết cắn nhỏ từ một sinh vật có độc thôi là có thể đi đời rồi. Dần dần theo thời gian, những người mà có gen nhạy cảm với cái hình thù nhiều chân, lông lá và cái kiểu di chuyển giật giật của nhện họ có xu hướng sống sót tốt hơn. Nói đơn giản là chúng ta chính là con cháu của những người biết sợ nhện. Nỗi sợ này nó như một báu vật gia truyền để bảo vệ chúng ta vậy. Bạn thân ơi, nếu bạn đang xem video, hãy ủng hộ mình bằng cách like, đăng ký cho kênh Tafu Edu nhé. Đó là nguồn động lực để mình sẽ tiếp tục làm ra nhiều video chất lượng và hay hơn nữa. Xin mời bạn xem tiếp video. Number 3. Rồi còn những nỗi sợ vô hình và không lối thoát nữa. Ví dụ như sợ không gian hẹp. Thực ra đó là sự kết hợp giữa sợ bị ngạt thở và sợ bị kẹt, không thể trốn thoát. Number 4. Còn nỗi sợ bóng tối thì sao? Thật ra, mình không sợ bóng tối, mà mình sợ những thứ mình không nhìn thấy trong bóng tối. Khi mà thị giác, giác quan chính của mình bị tắt đèn, thì bộ não sẽ tự động vẽ ra đủ thứ kịch bản đáng sợ nhất để bắt cơ thể phải cảnh giác cao độ. Ok, giờ mình chuyển sang một nhóm nỗi sợ khác. Một nhóm mà cơ thể dùng những chiêu cực kỳ độc đáo để bảo vệ chúng ta khỏi bệnh tật. Đây không chỉ đơn giản là chiến hay chạy nữa đâu, mà là những phản ứng sinh học cực kỳ đặc biệt. Number 5. Có ai ở đây từng cảm thấy rờn rợn, nổi da gà, thậm chí là ngứa ngáy khi nhìn vào một cái tổ ong hay một cái đài sen không? Đó chính là trypophobia, nỗi sợ những cụm lỗ. Và tin tôi đi, đây không phải là nỗi sợ hình học vớ vẩn đâu. Nó là một cơ chế phòng vệ sinh học rất sâu sắc đấy. Lý do là vì trong tự nhiên, những cái cụm lỗ chi chít như vậy thường là dấu hiệu của bệnh tật, của nhiễm trùng hoặc là dấu hiệu trên da của những con vật có độc chết người. Vì thế, bộ não của chúng ta đã tiến hóa để nhận diện những hình ảnh này là nguy hiểm. Và cái phản ứng ở đây nó không hẳn là sợ, mà chính xác hơn là sự ghê tởm, một cảm xúc cực mạnh để ra lệnh cho chúng ta tránh xa ra, thứ đó có thể lây bệnh đấy. Number 6. Rồi, giờ đến một nỗi sợ mà phải nói là có cơ chế phản ứng kỳ quặc nhất, sợ máu hay hemophobia. Bình thường, khi sợ thì tim đập nhanh đúng không? Nhưng với nỗi sợ này, nó có thể gây ra một hiệu ứng hoàn toàn trái ngược. Nó hoạt động như thế này, người ta gọi đây là phản xạ phế vị.
Bước 1, mình nhìn thấy máu, não ngay lập tức nhận tín hiệu bị thương rồi. Bước 2, nó kích hoạt cái phản xạ này, ra lệnh cho huyết áp tụt xuống một cách đột ngột, và kết quả là mình ngất xỉu. Nghe có vẻ vô lý đúng không? Nhưng nó lại phục vụ hai mục đích sinh tồn cực kỳ thông minh. Một là khi ngất, quá trình chảy máu sẽ chậm lại. Hai là nó giống như một bản giả chết hoàn hảo, có thể khiến kẻ săn mồi bỏ đi. Ok, nãy giờ là những nỗi sợ về thể chất. Giờ chúng ta sẽ bước vào một thế giới phức tạp hơn nhiều, những nỗi sợ đến từ áp lực xã hội. Phải hiểu là, đối với tổ tiên chúng ta, sống sót không chỉ là né thú dữ, mà quan trọng không kém là phải giữ được vị trí của mình trong bộ lạc. Number 7. Nỗi sợ nói trước đám đông, glossophobia. Rất nhiều người trong chúng ta có nỗi sợ này. Tại sao đứng trước một cái micro, trước vài chục con người lại có thể đáng sợ hơn cả việc đối mặt với một con thú dữ chứ? Câu trả lời nằm ở hai chữ: chấp nhận. Cứ tưởng tượng thế này, thời xưa nếu bị bộ lạc của mình phán xét, tẩy chay hay tệ hơn là bị trục xuất thì đó coi như là một bản án tử hình. Lẻ loi một mình thì làm sao săn bắn, làm sao chống lại kẻ thù. Cho nên cái bộ não nguyên thủy của chúng ta ngày nay vẫn diễn giải ánh mắt của đám đông khán giả như là một sự phán xét sinh tử vậy. Thực chất đây là nỗi sợ bị cô lập, sợ bị cộng đồng từ chối. Number 8. Và cuối cùng, chúng ta đến với một nỗi sợ mà có thể nói là gốc rễ, là nền tảng cho rất nhiều nỗi lo âu khác trong xã hội. Đó chính là monophobia, nỗi sợ ở một mình hay nỗi sợ cô đơn. Nghĩ mà xem, ngay từ lúc mới lọt lòng, chúng ta đã được cài đặt sẵn một phản xạ rồi. Đó là hoàng sợ khi bị bỏ lại một mình, đơn giản vì một đứa trẻ sơ sinh làm sao tự sống được. Và cái nỗi sợ gốc rễ này nó không bao giờ mất đi cả. Lớn lên, nó biến thành động lực để chúng ta đi tìm bạn bè, tìm người thương, xây dựng gia đình và cộng đồng. Vậy nên, cái cảm giác đau đớn khi cô đơn á, nó chính là tín hiệu của bộ não đang gào thét: đi tìm bộ lạc của mình đi, phải có họ mới tồn tại được. Rồi, vậy là chúng ta đã đi qua một vòng những nỗi sợ phổ biến nhất, từ bản năng sâu thẳm đến những áp lực xã hội. Và bức tranh chung hiện ra khá là rõ ràng đúng không? Chúng ta đang sống trong một thế giới kỹ thuật số nhưng lại vận hành bằng một hệ điều hành được lập trình từ thời đồ đá. Có một câu nói tóm gọn rất hay cái tình thế này, đó là cơ thể chúng ta vẫn đang sống với bộ gen của thời kỳ đồ đá, trong khi thế giới đã bước sang kỷ nguyên số. Cho nên những nỗi sợ này không phải là lối. Chúng giống như những người bảo vệ già cỗi, rất tận tụy, nhưng mà đôi khi lại hơi phản ứng thái quá trong thế giới hiện đại mà thôi. Vậy thì bài học rút ra là gì? Chính là việc hiểu được nguồn gốc của những người bảo vệ này sẽ là bước đầu tiên để chúng ta quản lý chúng. Khi hiểu rồi, chúng ta có thể có một cuộc đối thoại với chính bộ não của mình. Mình có thể nhận ra tín hiệu cảnh báo của nó, nói lời cảm ơn mày đã làm nhiệm vụ, và sau đó dùng lý trí của mình để đánh giá xem mối nguy đó có thật hay không. Và điều này dẫn đến một câu hỏi cuối cùng rất thú vị để chúng ta cùng suy ngẫm. Giờ thì đã biết mục đích của chúng rồi. Vậy thì trong cuộc sống của mỗi người, những người bảo vệ cổ xưa nào vẫn còn thực sự hữu ích và những người nào chỉ đang liên tục gây ra báo động giả? Việc nhận ra được điều này chính là bước đầu tiên để trí tuệ của chúng ta thực sự vượt lên trên bản năng.